làm con phải hiểu. Em ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng, công đức sinh thành người hỡi đừng quên. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta uống nước nhớ nguồn, làm con phải hiểu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Sinh thành người hỡi đừng quên. Công cha nhớ núi Thái Sơn, nghĩa mẹ nhớ nước. Kính thưa các vị đại diện chi bộ cụm dân cư, ông em tôi tuổi cao về với tổ tiên, hôm nay mất, tôi đại diện cho dòng họ Hoàng Phi Tộc đến viếng anh em và xin phép các ông cho gia đình chúng tôi làm lễ bắt đầu. Sau khi chấp tiệc tập trạng, bắt đêm phải hiểu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn. Kính thưa hương hồn cụ Hoàng Phú Xuyên, kính thưa gia đình tam chủ, chúng tôi cán bộ nhân viên và toàn thể bà con nhân dân tổ dân phố số 5 được đi cụ 250 về với tiên tổ.
chúng tôi thay mặt cho các bộ nhân dân và các chi hội đoàn thể đến có vòng hoa tươi, nén nhang thơm, đến phúng viếng chia buồn và tiễn biệt cụ. Xin phép gia đình đang thủ được một phút mặc niệm. Phút mặc niệm bắt đầu. Bao giờ dối gian
thì cho sạch, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu. Sinh thần con nào lấy chi đơn đáp, nghĩa mẹ công cha làm sao đo đếm cho vừa. Ngày nào thơ bé cha yêu con bước đi mỗi ngày, mẹ nhìn theo muốn con nên người mai này ngẩng lên với đời. Công đức cao vời, thân gầy dầm mưa dãi nắng, biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo dắt chim mỗi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già con về mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha ơi, mẹ ơi cha ơi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt con bất hiếu. Ngày qua con đã mãi mê kiếm tìm tương lai đâu nghĩ nhớ về mẹ cha. Giờ này con ước trả lại tất cả, miễn sao ông trời trả con cha mẹ nào có cao vời. Thân gầy dầm mưa dãi nắng, biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo dắt chim mỗi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già con về mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha ơi, mẹ ơi cha ơi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt cũng đâu thể giúp để cho cha mẹ trở về với con.
tất cả. Miếng sao ông trời trả con cha mẹ nào có được đâu. Giờ này con ước trả lại tất cả. Chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gương hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời dần bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiệt tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao
hơn ngọn núi cao. Chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Con về chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiệt tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gươm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao.
lòng thầm kính gửi theo khói hương. Phương pha khắp mười phương cúng dường hội tam bảo, quyền trọn đời giữ đạo theo tự thánh, làm lòng cùng pháp với chúng sanh. Cầu Phật từ bi gia hộ tâm bồ đề kim cố, chí đô học vững bền xa để khổ buồn mê chống quay về bờ tát. Nam mô Trung Thiên Giáo Chủ Điều Từ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, các đại cảm ơn chứng minh. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi Thích Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật, các đại cảm ơn chứng minh. Đại cảm ơn chứng minh cũng gì tứ thời Việt Nam quốc Hà Nội Động Anh Nguyễn số 80 tổ năm thị trấn Đông Anh. Hôm nay là ngày 22 tháng 4 âm lịch năm Kỷ Hợi, có gia chủ tay chủ Đinh Thị Mai, con trai Hoàng Phú Tân, Hoàng Phú Trường, Hoàng Phú Quyết, Hoàng Phú Thịnh, con gái Hoàng Thị Mai Hương, con cô có Thị Tuyết Anh, Nguyễn Thị Thâm Tý, Nguyễn Thị Mai Dung, cháu con Hoàng Đức Trung, Hoàng Phú Quý, Hoàng Phú Nhà Nguyễn Thị Hoàng Phú Lân, Hoàng Minh Hiếu, Hoàng Minh Tô Mi, Hoàng Thu Trang, Hoàng Thu Quyền, Phổ Thị Ngọc Vân, Phụng Phật Tĩnh Tăng, Đạo Tràng Chùa Tấm Phúc Tự, Điết Lập Đàn Tràng, Khai Kinh Di Đà Bổn Nguyện, chuyên vì cầu siêu cho chân linh Hoàng Phú Xuyên, từ trần ngày 22 tháng 4 năm Kỷ Hợi, tưởng thọ 83 tuổi, được đính pháp văn kinh đốc sở mê đồ siêu sâm tịnh độ, dưới hương định dưới quê hương nhái đốt dạy đốt chi kiến hương quang minh văn đài biện pháp giới, cúng dường mười phương tam bảo tiền a bo hương, cúng dường bồ tát a bo, cúng dường bồ tát. Giữa khi tuần thủy biên sai tạm thiên, tấm không ba kích lại nhân thiên, pháp giới quả tấn duyên, thiên quả chuyện quả hồng liên. Nam mô Tam Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Tam Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Tam Lương Địa Bồ Tát, Ba Tát Nam mô. Gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con
và cha nằm mồm con sưởi ấm những cành dài nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói này con yêu ơi con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu và còn nhớ mãi những ngày tháng qua kỷ niệm năm nào có phai trong lòng nhớ hoài tuổi thơ bên cha gian khổ ngày đêm chăm lo mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường ra lạnh và cha nằm mồm con sưởi ấm những cành dài nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói này con yêu ơi con hãy nhớ. Và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu sinh thần con nào lấy chi đến đáp nghĩa mẹ công cha làm sao đo đếm cho vừa ngày nào thơ bé cha yêu con bước đi mỗi ngày mẹ nhìn theo muốn con nên người mai này ngẩng lên với đời công đức cao vời thân gầy và mưa dãi nắng biển rộng trời cao
làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo, dẫn chim môi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già, con về mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha ơi, mẹ ơi cha ơi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt cũng đâu thể giúp để cho cha mẹ trở về với con. Con bất hiếu ngày qua con đã mãi mê kiếm tìm tương lai đâu nghĩ nhớ về mẹ cha. Giờ này con ước trả lại tất cả, miễn sao ông trời trả con cha mẹ nào có cao vời thân gầy và mưa dãi nắng. Biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo, dẫn chim môi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già con về mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha ơi, mẹ ơi cha ơi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt cũng đâu thể giúp để cho cha mẹ trở về với con. Con bất hiếu ngày qua con đã mãi mê kiếm tìm tương lai đâu nghĩ nhớ về mẹ cha. Giờ này con ước trả lại tất cả, miễn sao ông trời trả con cha mẹ nào có được nay. Con ước trả lại tất cả, miễn sao ông trời trả con cha mẹ nào có được đâu. Mẹ cha là tất cả của cuộc đời con, dạy con lớn khôn, dạy con sống sao cho nên người. Đường đời thăng trầm đầy ái có lắm trong gai, dãi nắng dầm sương núi con sớm hôm táo tần.
mẹ cha là biển cả đất trời bao la, tình yêu thiết tha luôn ra diết mãi không phai nhòa. Công ơn cha mẹ thật sự quá lớn thiêng liêng, nghiêng vai gánh hết mỗi khi con thơ khờ dại. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha. Chư Phật tiếp dẫn hướng linh à, thế nhân hoàng phú tuyên à, thọ tha quy pháp dân phúc nguyên à, long chung ngày 22 tháng 4 năm Kỷ Hợi à, được hướng thọ 83 tuổi, được tóc xóa bê đồ chiếu xanh tỉnh độ, ngưỡng cầu tam bảo quay thần mã di đà quan âm thế chí địa tạng vương bồ tát quan giác đạo tràng phóng ngọc hào quang tiếp dẫn hương linh xíu xâm tịnh độ, hương linh hoàng phúc xuyên thọ ta quy phúc nguyên từ tràng ngày 22 tháng 4 năm Kỷ Hợi, hưởng thọ 83 tuổi, được quán sanh cực lạc quốc, nguyện đem công đức này cấp cõi thứ mạng tập dĩ lỗi cô hồn ngã quỷ hạ sa nam đều danh vô vị hữu vị vô danh siêu bồ la tinh. Giữ lấy đôi bàn tay của mẹ lặng lẽ hy sinh, chỉ mong đội sự bình yên, đôi lấy niềm vui cha mẹ dành tất cả vì con. Cho con xin gánh hết những khó khăn gian nan, cho con xin gánh lấy đôi bờ vai nhọc nhằn. Chắc chắn sẽ không. Chỉ điều toàn thể cảm ơn dân lương của dân phố số 5. Hiện nay đã đến giờ truy điệu cụ Hoàng Phú Xuyên. Ban tổ chức chúng tôi trân trọng kính mời ban lễ tang và toàn thể bà con nhân dân trong tổ dân phố số 5 cùng bạn bè gần xa, họ hàng, anh em, con cháu người ngoài về sân tang trước linh cữu của cụ để làm lễ truy điệu. Đề nghị họ bên nội ngoại thì đứng bên trái tôi, họ bên bà con nhân dân và anh em bạn bè thì đứng bên tay phải tôi. Kính thưa hương hồn cụ Hoàng Phú Xuyên, kính thưa gia đình tang chủ, kính thưa toàn thể cán bộ và nhân dân trong tổ dân phố số 5, đồng thân quý khách, bạn bè gần xa và tham gia của cụ. Trước khi làm lễ truy điệu cụ Hoàng Phú Xuyên, ban tổ chức tang lễ xin trân trọng kính mời đại diện ban tang lễ thắp hương nhang để tỏ lòng thành kính và tiễn biệt cụ nơi về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa hương hồn cụ Hoàng Phú Xuyên, thưa toàn thể lễ tang, cụ Hoàng Phú Xuyên sinh ngày 1 tháng 8 năm 1937 tại xã Thọ An, huyện Đan Phượng, tỉnh Hà Tây, nên là thành phố Hà Nội. Thời gian vừa qua, cụ đã bệnh nặng đã nhiều ngày, cụ đã được y bác sĩ thăm khám, thuốc thang và được các con, các cháu, các cháu đặc biệt quan tâm chăm sóc. Anh em người ngoài, bà con nhân dân trong tổ dân phố thăm hỏi động viên, mong cụ mau khỏe mạnh, nhưng do tuổi cao sức yếu, bệnh nặng nên cụ không qua khỏi và đã tạ thế vào hồi 8 giờ 14 phút ngày 26 tháng 5 2019 âm lịch, tức ngày 22 tháng 4 năm Kỷ Hợi, hưởng thọ 83 tuổi. Sau khi cụ mất, ban công tác mặt trận, ban lãnh đạo tổ dân phố, các ban ngành đoàn thể của tổ dân phố số 5 và gia đình đã nhanh chóng thành lập ban lễ tang để lo cho cụ về nơi an nghỉ cuối cùng. Trước khi tiễn biệt hương hồn cụ về nơi ngàn thú yên giấc, hôm nay trước sân tang, ban lễ tang tổ dân phố số 5 tổ chức làm lễ truy điệu và di quan để đưa cụ về nơi an nghỉ cuối cùng. Ban lễ tang trân trọng giới thiệu
về dự lễ truy điệu và di quan cụ Hoàng Phúc Xuyên có các đồng chí trong ban chi ủy chi bộ, ban lãnh đạo tổ dân phố, các ông bà trong ban công tác mặt trận, các ông bà đại diện cho các ban ngành đoàn thể và đông đủ bạn bè gần xa, các bà con trong tổ dân phố cùng thông gia tổ phụ. Về phía gia đình có đầy đủ anh em con cháu nội ngoại để đưa người thân về nơi ăn nghỉ cuối cùng. Sau đây ban tổ chức lễ tang xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nguyễn Văn Đảng, tổ trưởng tổ dân phố, trưởng ban lễ tang lên đọc lời điếu. Xin kính mời ông. Kính thưa hương hồn cụ Hoàng Phúc Xuyên, kính thưa ban tang lễ và gia đình tang trục, kính thưa toàn thể bà con trong tang trường, hôm nay trong giờ phút buồn đau và thương xót này, chúng ta tập trung tại đây để vĩnh biệt một con người mà đã từng sống gắn bó với chúng ta trên mặt đất này. Cụ Hoàng Phúc Xuyên sinh năm 1937 từ một gia đình nông dân nghèo tại xã Thọ An, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội. Từ tháng 4 năm 1957, cụ thoát ly gia đình được đi đào tạo tại trường trung cấp sửa chữa ô tô máy kéo. Do lòng trung kiên và tinh thần hăng hái, ý chí tự học vươn lên, đến tháng 5 năm 1960, tốt nghiệp trung cấp sửa chữa ô tô, cụ được điều về công tác tại đội cơ giới vận tải thị trấn Yên Viên, trực thuộc công ty xây lắp và đường dây trạm 4 bộ năng lượng, nay là công ty xây lắp Điện 4. Từ tháng 9 năm 1972, cụ được điều về phòng kỹ thuật công ty xây lắp đường dây trạm 4 phụ trách xe cơ giới. Từ tháng 6 năm 1978, cụ được điều làm đội trưởng đội xe cơ giới vận tải. Vào đầu năm 1983, cụ đã được nghỉ chế độ. Từ đây, cuộc đời công tác của cụ gắn bó liên tục với mảnh đất này. Từ đây, cụ có thời gian rảnh hơn thăm non con cháu từ khi còn nhỏ và sinh hoạt gần gũi trực tiếp với bà con khối phố. Để ghi nhận lòng kiên trung, tinh thần tận tụy và những đóng góp của cụ đã được tặng thưởng nhiều bằng khen, giấy khen. Kính thưa hương hồn cụ Hoàng Phú Xuyên, công lao đóng góp của cụ đã được Đảng, Nhà nước, chính quyền, đoàn thể, các cấp ghi nhận tuyên dương. Nhưng cái lớn hơn của cụ để lại là tấm gương về lòng trung thành, tính khiêm tốn, ham học, thương người và sẵn sàng nhận nhiệm vụ khó về mình. Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, cụ là bậc lão thành cách mạng trong ngành xây lắp điện, một trong những con người dám nghĩ, dám làm, khắc phục khó khăn, gian khó. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, kính thưa toàn thể bà con, người xưa từng nói, trên núi nghiệp tổ tiên truyền lại, dưới nêu gương con cháu noi theo. Cuộc đời của cụ, ông và cụ bà đã giữ được nếp nhà dẫn mình đóng góp cho dân cho nước và nuôi dạy cho con. Ông bà sinh được 5 người con, 4 trai 1 gái. Các con trai gái của ông bà đều đã trưởng thành. Từ mảnh đất này, các con đã cố gắng vươn lên, đạt trình độ đại học, công tác trong nhiều ngành khác nhau. Gốc rễ bền, sinh thành dược phẩm, nguồn rộng sâu tạo dòng chảy không ngừng. Cụ đã có cháu nội, cháu ngoại nối tiếp truyền thống cha ông. Các cháu đều là những con ngoan trò giỏi. Trở lại từ những năm trước, cụ thấy bao phấn khởi về những thay đổi nơi đây. Nhưng tuổi cao, bệnh trọng đã không cho cụ được chứng kiến tiếp những đổi thay chắc sẽ còn to lớn hơn. Vào lúc 8 giờ 14 phút ngày 26 tháng 5 năm 2019, tức là ngày 22 tháng 4 năm Kỷ Hợi, trái tim cụ ngừng đập sau một cơn đau đột ngột tại nơi cụ từng gắn bó 31 năm đời công tác trong vòng tay yêu thương, kính trọng và đau nhớ của con cháu họ Mạc, cụ hưởng họ 83 tuổi. Kính thưa hương hồn cụ, trong giờ phút biệt ly, cụ về nơi âm giới mãi xa xăm. Chúng tôi trên chương trần luôn tưởng nhớ. Từ nay, vắng cụ, trong chuyện trò thế sự, còn đâu người khuyên bảo lúc cam go. Vẫn biết là quy luật sao lòng, thắt khôn cầm. Dù hiểu không tránh khỏi mà vẫn đau trong dạ. Cụ đã đi xa, nhưng nhà nước khi công người phụng sự, xóm làng học tập đức về. Các con cụ đau một nỗi nghĩa sớm hôm ập lạnh quạt nồng, tơ tóc những hiểm chư báo trả. Ơn nuôi nấng áo dày cơm nặng, biển trời khôn xiết mấy công năng.
đồng chí, bạn bè, liên gia và các cấp lãnh đạo đã đến phúng viếng chia buồn và có lời vẫn im tha thiết. Trước lúc di quan, trong giờ truy điệu, đề nghị một phút mặc niệm, xin vĩnh biệt, phút mặc niệm bắt đầu. Thưa các đồng chí lãnh đạo đại diện cho chính quyền địa phương, kính thưa bà con lối xóm, tổ dân cư cùng bạn bè thân bằng cố hữu gần xa, kính thưa ban tăng lễ, kính thưa toàn thể các cụ, các ông các bà lượng ngọc hai bên, cụ vong gia đình chúng tôi 250 mãn cảnh trần về cụ tổ tiên. Gia đình chúng tôi vô cùng cảm kích được các cụ, các ông, các bà, chính quyền địa phương cùng bà con xóm phố, của bạn bè thân hữu đã có vòng hoa tươi, con nến nhang thơm đến chia buồn cùng toàn thể gia đình. Thay mặt gia đình, chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Và sau đây, đến giờ di quan, cũng thay mặt gia đình xin kính mời toàn thể các cụ, các ông, các bà trong xóm phố và cùng dân cư, cùng toàn thể bạn bè thân hữu, anh em đồng ngoại, cùng một gia đình đưa cụ về nghĩa trang phân biệt. Sau đó gia đình chúng tôi theo lịch trình sáng mai là đưa cụ về an nghỉ tại nghĩa trang quê nhà. Cũng thay mặt gia đình xin trân trọng kính mời các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể các vị đại diện cho chính quyền địa phương và bà con xóm phố bớt chút thời gian đưa tiễn cụ phong tôi về với địa phương tại nghĩa trang quê nhà. Trong tăng gia bối rối có gì sơ xuất xin ngàn lần được lượng thứ, xin trân trọng cảm ơn. Mong sao thời gian hãy cho chậm lại, chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Mẹ cha là biển cả đất trời bao la, tình yêu thiết tha luôn ra diết mãi không phai nhòa. Công ơn cha mẹ thật sự quá lớn thiêng liêng, nghiêng vai gánh hết mỗi khi con thơ khờ dại. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đôi sự bình yên, đôi lấy niềm vui cha mẹ dành. Mong sao thời gian hãy cho chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Nhiều khi con thơ lầm đường lạc nghĩa, để mẹ cha lo lắng đêm ngày, nhưng con nào hay mà con nào biết. Giờ đây con thơ
làm lại từ đầu. Và con xin hứa sẽ không để cha mẹ thất vọng nữa đâu. Bye.
thân mật cố hữu, bạn bè gần xa. Cụ Phong gia đình chúng tôi hai nhân minh mạng cảnh trần về với tổ tiên. Chỉ còn ít phút nữa, giờ phút đau thương nguy hiểm đã đến. Chúng ta tất cả mọi người cầu mong linh hồn cụ về với thế giới bên kia, nơi có cõi vĩnh hằng ngàn thu thiên thả. Không biết nói gì hơn, thay mặt gia đình xin cảm tạ toàn thể các cụ, các ông, các bà cùng các quý vị quan khách đã bớt chút thời gian đưa cụ Phong tôi về nơi lại hóa thân hoàn vũ trọn vẹn. Xin trân trọng cảm ơn. Đại hóa thân hoàn vũ xin qua lời chia buồn cùng tang quyền. Kính thưa liên hồ cụ Hoàng Phú Xuyên, kính thưa toàn thể tang quyền, hôm nay đại hóa thân hoàn vũ thuộc ban phục vụ lễ tang thành phố Hà Nội rất xúc động được phục vụ tổ chức lễ tiễn biệt cụ Hoàng Phú Xuyên hóa thân về công viên hạng. Tôi xin thay mặt cho toàn thể cán bộ công nhân viên đài hóa thân hoàn vũ xin gửi tới tăng quyền lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất của chúng tôi. Để tỏ lòng thương tiếc cụ Hoàng Phú Xuyên, xin kính mời toàn thể tăng quyền cùng các quý vị đứng dậy dành một phút mặc niệm với tiền cụ. Yeah.
mẹ cha là tất cả của cuộc đời con, dạy con lớn khôn, dạy con sống sao cho nên người. Đường đời thăng trầm đầy ai có lắm trông gai, dại nắng dầm sương núi con sớm hôm táo tần. Mẹ cha là biển cá đất trời bao la, tình yêu thiết tha luôn ra diết mai không phai nhòa. Công ơn cha mẹ thật sự quá lớn thiêng liêng, nghiêng vai gánh hết mỗi khi con thơ khờ dại. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đội sự bình yên. Đôi lấy niềm vui cha mẹ dành tất cả vì con, cho con xin gánh hết những khó khăn gian nan, cho con xin gánh lấy đôi bờ vai nhọc nhằn. Chắc chắn sẽ không, không thể nào con đền đáp hết. Mong sao thời gian hãy cho chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Mẹ cha là biển cá đất trời bao la, tình yêu thiết tha luôn ra diết mai không phai nhòa. Công ơn cha mẹ thật sự quá lớn thiêng liêng, nghiêng vai gánh hết mỗi khi con thơ khờ dại. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đôi sự bình yên. Đôi lánh niềm vui cha mẹ dành tất cả vì con, chẳng sẽ không, không thể nào con đền đáp hết. Mong sao thời gian hãy cho chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Nhiều khi con thơ lầm đường lạc bước, để mẹ cha lo lắng đêm ngày. Nhưng con nào hay mà con nào biết, giờ đây con thơ đã thật sự hiểu thấu, sẽ đổi thay làm lại từ đầu. Và con xin hứa sẽ không để cha mẹ thất vọng nữa đâu. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đôi sự bình yên. Đôi lấy niềm vui cha mẹ dành tất cả vì con.
nạp hết. Mong sao thời gian hãy cho chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Sinh thần con nào lấy chi đơn đáp, nghĩa mẹ công cha làm sao đo đếm cho vừa. Ngày nào thơ bé cha yêu con bước đi mỗi ngày, mẹ nhìn theo muốn con nên người mai này ngẩng lên với đời. Công đức cao vời, thân gầy và mưa dãi nắng, biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo dắt chim mỗi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già con về mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha hỡi, mẹ ơi cha hỡi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt con bất hiếu. Ngày qua con đã mãi mê kiếm tìm tương lai đâu nghĩ nhớ về mẹ cha. Giờ này con ước trả lại tất cả, miễn sao ông trời trả con cha mẹ nào có cao vời, thân gầy và mưa dãi nắng, biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo dắt chim mỗi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già con về mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha hỡi, mẹ ơi cha hỡi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt cũng đâu thể giúp để cho cha mẹ trở về với con. Con bất hiếu
giấc gã. Miếng sao ông trời trả con cha mẹ nào có được đâu. Giờ này con ước trả lại tất cả. Miếng sao ông trời trả con cha mẹ nào có. Bao giờ còn
ngày đầu chấp chân án ủi dỗ về khi con khóc đòi ăn. Nếu gặp phải cảnh nghèo thiếu thương hụt sau, cha mẹ phải táo tận đổi lấy bát cơm manh sinh hoàn toàn vô vụ lợi. Ôi trái tim nhân từ con không thể nào quên. Mẹ cha ơi, con xin thắp nhang khấn nguyện tâm thành cầu xin, kính mong đức Phật thân ngài chứng minh lòng con tha thiết chân thành. Mong sao cha mẹ được an lành, phần làm con phải giữ tròn hiếu đạo, không số sàng ông thô lỗ ngơi ngang, phải nên nói năng nhã nhặn, biết dân lời giáo huấn của mẹ cha. Bởi thế cho nên đồng sách có câu, phụ mẫu chính là ai vì Phật sống, muôn việc lành hiếu hạnh đứng đầu tiên, thăm hoa cứu mang tam niên vũ bộ, phần làm con không xa quên được. Phụ lao lấy lượng nào đông, còn cha với mẹ là phước lành tối cao. Nếu một hai cha mẹ đã qua đời thì dù cho con nuôi tiếng cùng buồn rồi. Chiều nay đứng trước cổng nhìn những chiếc lá vàng rơi là ta, lòng lâng lâng dạt vào bao nỗi ưu tư. Em mà bỗng đâu xuất hiện trong con hình ảnh thân thương của hai đấng sanh trời chào thu la phải xa cành, dâng mắt đi với nỗi niềm khắc khoải, liên tưởng đến ngày cha mẹ phải đi xa. Vì lá già lá không giữ được ở trên cây, tuổi già cũng phải rời xa dương thế. Mất cha con sống lũ bơ, mất mẹ con sống bơ vơ một mình. Thank you.
chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời còn lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biến thành con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Con về chiều nắng tắt thành phố đang sang mùa đông. Cha ngồi bên mái hiên, một mảnh áo đơn sơ cùng năm tháng. Nhìn dáng cha hao gầy, một mái tóc giờ đã phai theo thời gian. Cho đời con lớn khôn, chợt hôm nay ngoài hiên mùa đông đến. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao khổ rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiệt tha, cuộc đời đã biến tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Ngày nào đó lúc con thơ gọi tiếng cha, cuộc đời ngỡ sẽ trôi theo ngàn gấm hoa. Rồi bao tô rớt trên vai, đời dài bao gian khổ. Mồ hôi cha ướt những lối con qua. Từng ngày tháng sống gian nan mà thiết tha, cuộc đời đã biết tên con vì có cha. Từng ngày tháng vẫn gian nan, đời sơn bao vai áo. Tình cha lớn lao hơn ngọn núi cao. Sâu bao nhiêu cha ơi cha già
dấu yêu. Và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm mồm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sách, sách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm mồm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ, con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho sách, sách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu. Thank you.
sinh thành, con nào lấy chi đến đáp. Nghĩa mẹ công cha làm sao đo đếm cho vừa. Ngày nào thơ bé cha yêu con, bước đi mỗi ngày mẹ nhìn theo, muốn con nên người mai này ngẩng lên với đời. Công đức cao vời, thân gầy và mưa dãi nắng, biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo, dắt chim mỗi hận mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già, con vì mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha ơi, mẹ ơi cha ơi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt cũng đâu thể giúp để cho cha mẹ trở về với con. Con bất hiếu ngày qua con đã mãi mê kiếm tìm tương lai đâu nghĩ nhớ về mẹ cha. Giờ này con ước trả lại tất cả, miễn sao ông trời trả con cha mẹ nào có cao vời. Thân gầy và mưa dãi nắng, biển rộng trời cao làm sao lấy thước đo lường. Nào con đâu hiểu bao buồn lo, dắt chim mỗi hằng mi mẹ cha. Thoáng qua tuổi già, con vì mẹ cha mất rồi. Mẹ ơi cha ơi, mẹ ơi cha ơi, ở nơi cuối trời đứa con bất hiếu nay đã về đây. Giờ này con khóc thì giọt nước mắt cũng đâu thể giúp để cho cha mẹ trở về với con. Con bất hiếu
mẹ cha là tất cả của cuộc đời con, dạy con lớn khôn, dạy con sống sao cho nên người. Đường đời thăng trầm đầy ái có lắm trong gai, dại nắng dầm sương núi con sớm hôm táo tần. Mẹ cha là biển cả đất trời bao la, tình yêu thiết tha luôn ra diết mãi không phai nhòa. Công ơn cha mẹ thật sự quá lớn thiêng liêng, nghiêng vai gánh hết mỗi khi con thơ khờ dại. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đổi sự bình yên. Đổi lấy niềm vui cha mẹ dành tất cả vì con, cho con xin gánh hết những khó khăn gian nan, cho con xin gánh lấy đôi bờ vai nhọc nhằn. Chắc chắn sẽ không thể nào con đền đáp hết, mong sao thời gian hãy cho chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Mẹ cha là biển cả đất trời bao la, tình yêu thiết tha luôn ra diết mãi không phai nhòa. Công ơn cha mẹ thật sự quá lớn thiêng liêng, nghiêng vai gánh hết mỗi khi con thơ khờ dại. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đổi sự bình yên. Đổi lấy niềm vui cha mẹ dành tất cả vì con, chẳng sẽ không thể nào con đền đáp hết. Mong sao thời gian hãy cho chậm lại để con chăm sóc và phụng dưỡng hai đấng sinh thành kính yêu. Nhiều khi con than lầm đường lạc bước, để mẹ cha lo lắng đêm ngày. Nhưng con nào hay mà con nào biết, giờ đây con thơ đã thật sự hiểu thấu, sẽ đổi thay làm lại từ đầu. Và con xin hứa sẽ không để cha mẹ thất vọng nữa đâu. Cho con xin giữ lấy những phút giây bên cha, cho con xin giữ lấy đôi bàn tay của mẹ, lặng lẽ hy sinh chỉ mong đôi sự bình yên. Đổi lấy niềm vui cha mẹ dành tất cả